Hello, tôi chỉ cho các ông xem một cái trick nhá, khiến tôi luôn luôn lọt top 4. Nếu mà có cái trang bị Barra ấy thì anh em hay đánh tốc độ thì nó xào đồ cực kỳ đẹp, đúng không? Xào đồ cho anh em mong muốn, được chưa? Anh em lên level 8 càng sớm càng tốt. Anh em kẹp sau kẹp 8 tốc độ là anh em có phần thưởng, nhiều phần thưởng. Kẹp thêm Vega nữa. Bây giờ anh em lên 9, anh em kẹp một là Volibear, hai là Swain. Anh em lên 10 nữa, lên 10 hoặc có kinh tế nhiều kinh tế hơn thì anh em kẹp thêm Annie và gấu vào là 8 tốc độ và 4 pháp sư thì lúc ấy Vega nó sức khỏe hơn, được chưa? Ok chưa? Thế nhá.